Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Một trong những khu vực có cái sự đa dạng về sắc dân nhất ở trong quận Cam của chúng ta. Vừa là có đông người châu Á cũng như là người Latin, và cái mong muốn của ông là có được những cái dịch vụ, những cái chương trình để có thể đáp ứng được nhu cầu cho tất cả các cái cộng đồng người thiểu số, cộng đồng người di dân, giống như là những cái quyền lợi cũng như là những cái sự đại diện của các sắc dân khác. Đặc biệt là như quý vị cũng biết là nhiều người Latin ở khu vực, ở quận Cam của chúng ta thì chiếm đa số, cho nên cái mong muốn của ông là sẽ mang đến nhiều chương trình hơn cho những sắc dân khác, chẳng hạn như người Việt, người châu Á, người Cambodia, là những cái sắc dân khá là đông ở trong cái khu vực mà ông đại diện. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu thêm về những cái chương trình và những cái chính sách mà ông sẽ dành cho cộng đồng của chúng ta trong thời gian sắp tới nhé. So thank you for the information that you share, and the community will be very exciting to see what's going to happen in the future with your leadership and the strategies that you try to have the fair representation for all the ethnicities in the community. So with you being the supervisor in the second district, what is the most challenge that you see so far? Yeah, so that's a very good question. So I just should say, just to let our audience know, so I am the first person to serve on the board of supervisors from Santa Ana in over 70 years. Yeah. So that's a big deal because what's challenging is that the largest part of our district is the entire city of Santa Ana, and they haven't had a representative from that area in like I said, almost 3/4 of a century. But I think the challenge is making sure that we deliver services in an equity-based way to make sure, and what that means is to deliver them where the needs are. Sometimes that's what's different than an equitable basis. We know that there are parts of our district and parts of our county that are very, very wealthy and doing well, and that's a great thing. We want to make sure we support those. But we know parts of our county suffer. They have very low median incomes. We know like myself, I'm an immigrant, right? Our family came here to the United States in 1965. We know that many immigrant experiences in the Latino community, similar to the Vietnamese community, we have trouble adapting. It takes a while. So I know the county has stood up an Office of Immigrant and Refugee Affairs. We're very proud of that because I think it's in the long run going to serve as a way to transition people who come into the United States and have them become familiar with just financial institutions, support services, and all these other areas that we know immigrant families struggle in. So I'm really hopeful. It's a challenge because we know we have to deliver it in different languages, but we know we're working on that, and I'm working on my Vietnamese. I can speak Spanish, Great. but I need to learn Vietnamese very, very soon. Well, you can say kính chào quý vị. That people love that. I'm on my way. Dạ, thưa quý vị, là Tina có đặt câu hỏi cho ông Sarmiento là những cái thách thức mà ông gặp phải khi mà ông đại diện cho địa hạt số 2 trong quận là như thế nào. Thì ông chia sẻ là địa hạt số 2 trong quận của chúng ta là bao gồm cả thành phố Santa Ana. Mà một điều khá là đặc biệt là trong hơn 70 năm vừa rồi thì Santa Ana chưa hề có người đại diện trong chính quyền quận trong suốt thời gian gần 3/4 thế kỷ. Thì bây giờ may mắn là ông là người đại diện từ thành phố Santa Ana và là một thành viên trong hội đồng giám sát. Chính vì vậy mà có rất là nhiều thách thức để mà có được những cái dịch vụ công bằng cho tất cả mọi sắc dân. Nói như vậy thì bởi vì bản thân ông và gia đình ông cũng là những người di dân đến nước Mỹ từ những năm 60, cũng như cộng đồng người Việt chúng ta là những người tị nạn, là những người di dân đến Hoa Kỳ. Thì với vai trò trong cái cuộc sống của người di dân thì chính ông cũng biết được những cái thách thức, những cái khó khăn của những người di dân khi mà phải đến một đất nước hoàn toàn mới và bắt đầu một cuộc sống, đặc biệt ở tại Hoa Kỳ. Cho nên điều mong muốn của ông là ông sẽ cố gắng nỗ lực hơn nữa để làm việc cũng như là văn phòng của ông để cung cấp những dịch vụ và có được sự công bằng cho tất cả các sắc dân trong quận. Cũng như là ông sẽ, dĩ nhiên là ông nói được tiếng Tây Ban Nha rồi, nhưng mà ông cũng cố gắng học hỏi thêm tiếng Việt. Như quý vị có thể nghe được là ông đã nói được câu chào chúng ta, thì đó là một cái điều rất là đáng mừng. Bởi vì là một người lãnh đạo quan tâm đến cộng đồng và cố gắng để mà tìm hiểu cũng như là học hỏi về những sắc dân, những cái văn hóa
những đặc điểm văn hóa của từng mỗi dân tộc ở trong cộng đồng là một điều rất là đáng mừng, đúng không thưa quý vị? Và ông cũng mong muốn là trong tương lai văn phòng của ông cũng sẽ đưa ra những cái chương trình, những cái dịch vụ, những cái chính sách mà thích hợp với cộng đồng của chúng ta, cũng như là nâng cao vai trò cái việc tiếp cận ngôn ngữ. Những cái chương trình, những dịch vụ sẽ được phiên dịch ra bằng những cái ngôn ngữ khác, tiếng Anh, để cộng đồng có thể tìm hiểu rõ hơn, cũng như hiểu biết chính xác là những gì mình có thể tìm hiểu được, trông mong được những cái dịch vụ từ phía chính quyền quận. We've been talking about the homelessness, the resources fair. So there's one question that I've been heard from the communities, that even though your office, you do a lot for the community, but they don't see a very clear direction of how to support the AAPI community. We talk about the hate crime, but for like the policy and the service and the programs that will be available to them in the future, can you share a bit more about that with the audience? Yeah, I think what we want to make sure we do is, as we're providing services to everybody, the API community has to be reached out to in a much more specific way, and that's where I think we have partners like again Mayor Pro Tem Fan here. We have partners in Garden Grove. We have partners in Little Saigon that can work with us. We have a great trustee. His name is Walter Munatone, and he helps us with things that are education-based. So we're trying to do all these things because we realize that the county is supposed to provide sort of that safety net of healthcare, social services as it relates to making sure that the homelessness problem is addressed. So all these things affect all of us, but they tend to affect communities of color, like areas in Little Saigon, AAPI communities. So we figure if we can lean into these, we know it's going to help these communities even more. But we want to do it in a culturally competent way, because a lot of times information is sent out. Sometimes it's not done in native language, and sometimes it's not done in good native language, right? So translation needs to be strong. We need to be able to message well. We need to be able to talk to people who are elders as well as second generation Vietnamese, and so all that matters, and we have to be strong about that. But I do want to say that on the homelessness front, I know it affects businesses, it affects neighborhoods, it affects schools, community centers, places that we want to bring our families to. So we really are trying to do a lot. There's a unique program in Garden Grove that we're doing with Cal Optima, which is called the Street Medicine Program. And what it does, and we're hoping we can introduce that into Santa Ana, because Anaheim was just granted that same program. It provides healthcare, a physician, and a mobile office. It's basically an office on wheels that goes to areas where there are people who are unhoused, and you give them care, and you hopefully get them healthy enough where you can now transition them into housing. When a person is going through trauma, they're not healthy, they're not thinking straight, and they're not able to be compliant and helpful with finding some, being a partner in finding, a place to stay. Dạ thưa quý vị, chị này có đặt câu hỏi cho ông giám sát viên là về cái chính sách trong tương lai của ông để hỗ trợ cho cộng đồng người châu Á, người Việt của chúng ta là như thế nào. Bởi vì đôi khi Tina có những câu hỏi là họ thực sự không có rõ lắm về cái chính sách của văn phòng của ông, thì ông có trả lời là ông đang làm việc với những cái vị dân cử là những người gốc Á hoặc là những người gốc Việt, chẳng hạn như cô Phó Thị trưởng Thái Việt Phan, là tổ chức những cái sự kiện cho cộng đồng để chắc chắn là cộng đồng của chúng ta được có những cái nguồn hỗ trợ thích hợp, và tất cả những cái sự hỗ trợ đó sẽ được chuyển đổi qua ngôn ngữ tiếng Việt. Và cũng như về ngôn ngữ thì ngôn ngữ sẽ phải được chuyển tải một cách chính xác để quý vị nhận được những cái thông tin hữu ích nhất và quý vị có thể sử dụng những cái dịch vụ đó. Và ngoài ra về cái vấn đề vô gia cư thì rất tiếc là cái vấn đề vô gia cư nó cũng xảy ra khá nhiều ở thành phố Santa Ana, thì cả trên đường số 4 cũng như là trên đường Bosa chúng ta thấy khá là nhiều người vô gia cư. Thì cái chương trình mà ông Sarmiento đang làm việc với thành phố thành phố Garden Grove á, là có những cái dịch vụ về y tế di động, có nghĩa là có những cái xe, có những người bác sĩ để đến chăm sóc cho những người không có nhà ở, để giúp cho họ về vấn đề sức khỏe. Thì một khi mà họ có thể lực tốt, họ có sức khỏe tốt, họ suy nghĩ rõ sáng suốt thì sẽ giúp được họ rất nhiều trong cái việc đưa họ ra khỏi đường phố và tìm nhà ở cho họ. Thì như vậy nó sẽ đỡ tốn kém và tiết kiệm được cái nguồn lực cho chính quyền quận cũng như là cho thành phố.
Và bên thành phố Anaheim cũng đã có được cái quỹ tương tự, và rất là mong, ông cũng rất là hy vọng là trong tương lai sẽ triển khai được cái chương trình đó cho thành phố Santa Ana. Thì đó là những cái kế hoạch trong tương lai của ông giám sát viên Sarmiento cũng như với văn phòng của ông để hỗ trợ cho cộng đồng về hậu ngôn ngữ cũng như là về những cái chính sách cho cộng đồng châu Á, cộng đồng những người thiểu số. Bởi vì những cái sự công bằng trong việc mà cung cấp dịch vụ đối với người thiểu số thì hơi không có được bằng như là những cái sắc dân mà đã có sự đại diện đa số ở đây. Và thưa với quý vị là Tina xin phép được tạm dừng chương trình trong một vài phút để có một số thông tin thương mại, và chúng ta sẽ tiếp tục buổi trò chuyện với ông Sarmiento để tìm hiểu thêm về những chương trình, những sự kiện sắp tới dành cho cộng đồng của chúng ta. Xin cảm ơn quý vị. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Kính chào quý vị trở lại với chương trình Kết nối cộng đồng cùng với Tina. Và trong trường quay hôm nay chúng ta có một vị khách là ông giám sát viên Sarmiento của quận. So, Supervisor, we've been talking about since you took office, the challenge and also your plan, your strategy for the AAPI community and the others. So let's focus more about the actual action. So let's share more about the health fair, the community resource and health fair that you had one last year, and you're going to have another one. So we're really excited about the one that we're going to have, but we had one last year, our first one, same location when we first got into office. We had about 1,500 people show up, and that was a really robust showing. We had one in Anaheim, a little later on in the year, over 4,000 people showed up. So we realized there is a real need and there's a real interest in people receiving care, support, information. We're excited about this one that's going to be taking place here in Santa Ana at Centennial Park on Saturday, April 13th. It's going to be from 9 to 1, and we're going to be having a lot of information. We have 40 partners that are going to be joining us. There's going to be vision screening. There's going to be also dental screening. But, there's also going to be, a lot of fun, right? There's, because we have to make these things as joyful as we possibly can. We know that there's a lot of need in the community when it comes to just receiving CalFresh, which are, food support, yeah. And we also, just Medi-Cal. So I'm on the Cal Optima board, and so we operate and manage the county health plan for the indigent, low-income, seniors, and disabled. So it's really important that our communities, our immigrant communities that are eligible, come on. And I'm so excited that we're doing an expansion. So it is going to be to include, Medi-Cal recipients that are eligible, that are irrespective of immigrant status. So they could be undocumented legal residents, are eligible for health care. And that's really something that, we're extremely proud of, because everybody in our county deserves quality health care, because if we can prevent critical problems from happening, they don't end up in the emergency room. It costs the taxpayer more money. So that's something that I think at this health fair we're hoping to do is pass the word around that that's available now. Yeah, thank you for that. Yeah. Dạ, thưa với quý vị, là Tina có đặt câu hỏi cho ông Supervisor về những cái sự kiện sắp tới. Thì một trong những sự kiện mà chúng tôi muốn giới thiệu với quý vị đó là một cái buổi hội chợ cho cộng đồng về y tế. Thì đây là lần thứ 2 văn phòng của ông giám sát viên Sarmiento đã tổ chức. Hồi năm ngoái ông tổ chức lần đầu tiên thì cũng hơn 1.500 người đã đến tham dự, và sau đó ông có tổ chức thêm một buổi ở Anaheim thì hơn 4.000 người đã đến dự. Như vậy chứng tỏ là cái nhu cầu cũng như là cái mong muốn của cộng đồng về những cái thông tin liên quan đến sức khỏe, đến bảo hiểm sức khỏe và những cái nguồn hỗ trợ, những cái tài nguyên sẵn có để quý vị có thể nhận được từ phía chính quyền là như thế nào. Đó là điều mà chúng ta đều rất là quan tâm. Thì cái sự kiện sắp tới sẽ được tổ chức tại công viên Centennial, là ngay trên góc đường Fairview và đường Edinger, là một cái nơi khá là lớn và cũng quen thuộc với cộng đồng của chúng ta. Và sẽ có hơn 40 tổ chức cùng tham gia, và sẽ có những cái dịch vụ chẳng hạn như khám mắt miễn phí, cũng như là rất nhiều quầy của các cơ quan của thành phố cũng như là của quận để giới thiệu cho quý vị những cái dịch vụ mà quý vị có thể nhận được.
Và một điều đặc biệt nữa là về Medi-Cal. Bản thân ông Supervisor Sarmiento cũng là một thành viên của Cal Optima, là cái tổ chức chuyên cung cấp về bảo hiểm sức khỏe cho những người được hội đủ điều kiện nhận Medi-Cal. Thì cái đặc điểm của Medi-Cal lần này là do có sự mở rộng về cái luật Medi-Cal. Nếu như mà quý vị là những người có thu nhập thấp, những người cao niên và những người khuyết tật, và nếu mà cái thu nhập của quý vị hội đủ điều kiện, quý vị có thể nhận được cái phúc lợi về Medi-Cal mà không cần phải lo lắng về cái tình trạng di trú hiện nay của mình là như thế nào. Thì chúng ta sẽ nói chuyện thêm một chút xíu về cái chi tiết, về cái vấn đề những cái người mà chưa có giấy tờ về hợp pháp ở tại Hoa Kỳ là có nhận được phúc lợi hay không. Thì bây giờ quý vị có thể vẫn đến để nộp hồ sơ để xem mình có đủ điều kiện để nhận Medi-Cal hay không, mà không cần phải lo lắng về tình trạng di trú. Thì ông Sarmiento cũng như là văn phòng của giám sát viên là một người trong hội đồng của Cal Optima, cũng như là có một cái tổ chức chuyên giúp cho những người di dân. Thì rất mong là quý vị hãy để ý và ghi vào lịch trình của mình. Tina cũng sẽ nhờ các anh chị kỹ thuật viên trong đài ghi lên, chiếu lên cái flyer của sự kiện để quý vị nhớ là vào thứ Bảy ngày 13 tháng 4 tại Centennial Park lúc 9 giờ sáng đến 1 giờ trưa. Thì quý vị hãy lưu ý và đến để cũng như là có những cái hoạt động rất là vui, bởi vì chúng tôi sẽ có những cái tiết mục rất là hấp dẫn để mời quý vị đến tham gia, cũng như là nhận được những cái thông tin có lợi cho quý vị cũng như các thành viên trong gia đình. Thì chúng ta sẽ nói rõ hơn về cái sự kiện này. Giờ thì Tina sẽ đặt thêm một số câu hỏi cho ông giám sát viên. So I just give kind of an introduction about the health fair that we are going to host in Centennial Park. Let's talk a little bit more about the expansion of the Medi-Cal. So I know that from January 1st, 2024, low-income people can be qualified for Medi-Cal regarding the immigration status. So can you share a bit more about that new updates and the legislation, so the audience won't be confused about that, because sometimes they say that they're not too good to be true. Yeah. So that's a great point, Tina, and I just want to make sure we share with with our viewers that for me it's especially important because 235 Vietnamese American residents live in District 2. That's a very large share of the folks I represent. And we know that 16,000 of them already are Medi-Cal recipients and members. We just want to make sure that those who haven't signed up are enrolled, and we want to make sure that they have access again to the care that the county is able to provide, those that are low income. We know that with this expansion, we're looking at about 40 to 70,000 people that will now be eligible. And so we know a large share of that will be coming from our district. But it is important because in the past, the medical care coverage and Cal Optima membership was limited to only those who were documented, who were either legal residents or citizens. Now it's going to be open for people who are 18 to 49, who, irrespective of immigration status, will be eligible. And again, what that means to the taxpayer is that we will be able to prevent, catastrophic injuries that people may suffer and illnesses. If they get preventive care on the front end, it costs us a lot less than somebody having to land in the emergency room, having to have some really serious and severe concerns with their health. So we know it's always easier to do it on the front end. It's less expensive, and I think it's more humane as well. So I think with this kind of resources fair, and we have the experts to give them the information, the right resource, will be very helpful. So we're going to have a lot of technicians there that are going to be, our social service agency staff are going to be there, and they're very kind. They're very, great people, and so they do this with a lot of trust and respect. And so they'll be able to go ahead and assess people as they're there to see if they'll be eligible. And to the extent that there's more information that's needed, it'll be passed along. But it really is going to be a place where you can ask those questions. Do I qualify? Am I eligible? What's the process? And you'll have people there to help you through. And that's really the goal of these resource fairs, is to bring care to people where they are, not have them have to come into a cold agency. Sometimes it's a little bit sterile, sometimes it's intimidating. But if you go to a park, you go to a school, you go to places of trust, people will come. And that's really what I think the county, in my opinion, what we're trying to do in our office is bring services to people where they are. That's great. Dạ thưa quý vị, thì Tina có đặt câu hỏi cho ông Supervisor về cái luật Medi-Cal mở rộng dành cho những người
chưa có quốc tịch, chưa có giấy tờ hợp pháp. Thì ông có nói là hiện nay trong cái khu vực mà ông đại diện là đã có hơn 25.000 người thành viên của Cao Optima cũng như nhận phúc lợi Medical là những người hiện đang có giấy tờ hợp pháp, là những người hoặc là có thẻ xanh thường trú nhân hoặc là những người đã có quốc tịch. Thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 là luật có thay đổi, là những người từ 17 tuổi trở lên cho đến 49 tuổi nếu như mà họ chưa có giấy tờ mà họ đủ điều kiện về thu nhập, họ vẫn có thể nhận được phúc lợi Medical. Chính vì vậy mà nếu như cái luật thay đổi như vậy thì cái số thành viên để nhận Medical sẽ tăng lên khoảng từ 40 đến 60.000 người. Thì như vậy cái phần những cái cư dân trong quận do ông Sarmiento đại diện cũng sẽ tăng lên cái số thành viên đó. Chính vì vậy mà cái buổi hội chợ về cộng đồng cũng như là những cái nguồn tài nguyên để quý vị hiểu biết thêm thì sẽ hỗ trợ rất là nhiều cho quý vị. Chẳng hạn như chúng tôi sẽ có bên cơ quan về dịch vụ xã hội SSA với những người nhân viên của họ sẽ đến tận nơi để giúp cho quý vị trả lời những câu hỏi của quý vị. Nếu mà quý vị phải đến văn phòng thì đôi khi quý vị cũng cảm thấy hơi e ngại, bởi vì văn phòng nơi công sở thì đôi khi cũng khá là cảm thấy là nó nghiêm túc quá. Nhưng mà ở đây một cái sự kiện tổ chức tại công viên vui và có nhiều hoạt động thì quý vị sẽ cảm thấy thoải mái hơn khi trao đổi với những người nhân viên đó, những người cán sự xã hội. Quý vị có thể đặt câu hỏi và họ sẽ giải thích rõ hơn cho quý vị liệu quý vị có hỏi hồ đủ điều kiện hay không, những giấy tờ gì quý vị cần để nộp hồ sơ thì họ sẽ tư vấn rất là kỹ cho quý vị. Và rất mong là với những cái sự kiện như thế này rất là gần gũi với cộng đồng, chúng tôi mang dịch vụ đến cho cộng đồng, cho quý đồng hương, chứ không phải là quý vị phải đến văn phòng những cái nơi công sở, thì như vậy nó sẽ dễ dàng hơn. Thì rất mong là quý vị hãy dành thời gian đến tham dự cái sự kiện này. Chúng tôi xin tạm dừng chương trình một vài phút để có một số thông tin thương mại và chúng tôi sẽ trở lại trong vòng một vài phút nữa. Xin cảm ơn quý vị. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Cảm ơn quý vị tiếp tục theo dõi chương trình Kết nối cộng đồng cùng với Tina. Và chúng ta đang nói chuyện với ông giám sát viên Sarmiento về những cái kế hoạch cũng như là những cái sự kiện mà ông sẽ tổ chức trong cộng đồng. Và chúng tôi đang nói đến cái sự kiện sẽ được tổ chức vào ngày thứ Bảy 13 tháng 4 từ 9 giờ sáng đến 1 giờ trưa tại Centennial Park. So we share a bit about the resource fair, the upcoming up. So beside those screening and expansion of Medi-Cal that we just talked about, any other things that you would like to share to the audience? Yeah. Well, one of the things I forgot to mention, I should have mentioned this up front. We're going to be doing this in conjunction with Mayor Pro Tem Thai Viet Pham, and she is my former colleague on the City Council, and I'm really proud to do this with her because when I was on the City Council, we redrew the lines in Santa Ana to make sure that there would be a Vietnamese American representing us on the City Council. The way they were drawn before in the system that we had, it was an at-large election system versus a by-district. It was making it very difficult for a Vietnamese person to run successfully for the City Council. So we changed that and went to districts and ensured that there was going to be a district that was represented by somebody with, Vietnamese background, because we know it's so critically important to have somebody from, who looks and reflects the community. And I know Mayor Pro Tem does that, so I'm excited to do that with her. So like I said, there's going to be a lot of information, a lot of good resources, but there's going to be fun, there's going to be music, a lot of dancing, there's going to be a food distribution, so there are a lot of fun. And I think that's what we have to also do, is just enjoy these moments that we have together. Because one of the things that we were talking about, Tina, was things going forward. One of the things that maybe sort of off topic a little bit from the fair, but one of the things I'm looking forward to doing in the office is hate crimes against AAPI communities have been going up. Since 2020, they've risen by 43%. And we know that was a function of COVID, but that's remained. So that's something that I'm very locked in on, and making sure that we address it. And through events like this, we're making sure that the community sees this place, this county, as a place of trust, as a place that they can be safe, and creating these spaces for people. So that's something that's really important. That's a function of having these resource fairs in the community, where people see us and they realize that we're supporting the diversity and the beauty that we have in our county.
Yeah, so we are lucky because we're in Orange County, where's the most diversity and we have a large AAPI community. So we've heard about hate crime and it's everywhere, but we are lucky that we have a strong support from the county, from the city, so that can be prevented. And I think that is the beauty of our life in Orange County, where we have the representation and also the protection from the government. It is. It's important because, but we have to be always vigilant of it and always speaking out against it. So I know when you know, the Attorney General is going to be invited back to join us, but that was one of the first things I speak to him about is hate crimes against the AAPI community, hate crimes against, you know, the Muslim community, against Latino community. It still goes on, and we have such a beautiful county that there is no place for hate here. And I know that our Orange County Human Relations Commission, one of our commissions, you know, stood up a campaign against hate because we know that that makes people feel unwelcome. Yeah. And we know our immigrant families, especially our elders who are first generation, sometimes they don't feel like they're welcome, you know, in certain places. And that's something that we have to rid ourselves, because we can't truly be a successful, humane, civil society in a civil county unless we, you know, we rid ourselves of that. So that's going to be like one of the goals that I know I'm going to be aggressively going towards. So. That's great. Thank you for sharing that. Yeah. Dạ thưa quý vị, thì Tina có đặt câu hỏi cho ông giám sát viên là ngoài những cái ông đã chia sẻ về cái buổi hội chợ sắp tới thì còn cái điều gì thú vị hơn nữa hay không? Thì ông có nói là ông có quên đề cập một điều, đó là cái buổi hội chợ cộng đồng và y tế sắp tới được phối hợp tổ chức cùng với Phó Thị trưởng Thái Việt Phan. Lúc trước thì cô là một người nghị viên trong Hội đồng thành phố Santa Ana và làm việc cùng với ông Sarmiento. Và khi thành phố Santa Ana họ vẽ lại bản đồ để bầu cử thì họ chắc chắn là sẽ có cái sự đại diện của cộng đồng Việt Nam trong chính quyền thành phố. Chính vì vậy mà khi mà bản đồ được vẽ lại thì sẽ có lợi hơn cho cộng đồng châu Á khi bỏ phiếu để họ có thể bầu ra một người đại diện, và đặc biệt cho cộng đồng người Mỹ gốc Việt. Và chị Thái Việt Phan đã cùng làm việc với ông Sarmiento trong thời gian đó để làm lại bản đồ, cũng như là chị là người đại diện của cộng đồng người Việt, người Mỹ gốc Việt của chúng ta trong Hội đồng thành phố Santa Ana, và chị cùng với ông Sarmiento phối hợp để tổ chức cái buổi sự kiện này. Và có một chút xíu hơi ngoài lề chút xíu, chúng tôi nói về những cái hoạt động mà do những người cực đoan, là những cái gọi là hate crime, là những cái tội ác do cái hành vi thù ghét cộng đồng người châu Á, Thái Bình Dương, hoặc là thậm chí có những cái vấn đề về thù ghét chống cả cộng đồng người Latin hoặc là người theo đạo Hồi. Thì bản thân ông Sarmiento cũng với như chính quyền quận, họ không muốn những cái điều đó xảy ra, đặc biệt là ở tại quận Cam, bởi vì quận Cam là một trong những quận có cái sự đa dạng về sắc tộc nhất, và những cái vấn đề về những cái tội ác do thù ghét gây ra là không nên có chỗ trong cộng đồng của chúng ta. Là một cái cộng đồng rất đẹp bởi vì có nhiều sự đa dạng của sắc dân chung sống hòa bình với nhau. Chính vì vậy mà Ủy ban về sắc tộc của quận Cam, gọi là về nhân quyền Human Relation của quận, họ sẽ đang ủng hộ cho những cái công việc cũng như là những cái chính sách để bảo vệ cho cộng đồng người thiểu số, để những cái vấn đề đó sẽ không xảy ra, cũng như là bên phía chính quyền về phía luật pháp, bên văn phòng của bên Bộ Tư pháp cũng sẽ có những cái luật, những cái điều để bảo vệ cho cộng đồng người thiểu số. Bởi vì với những người di dân, khi mà quý vị đến đây và quý vị sẽ phải đối mặt với những cái hành vi cực đoan như vậy, đặc biệt là các vị cao niên thì sẽ cảm thấy không có được chào đón cũng như không an toàn tại chính nơi mà mình sinh sống, thì điều đó là điều không thể chấp nhận được. Và một chút xíu về cái hội chợ về y tế sắp tới của cộng đồng, thì cái việc mà khám, tầm soát cũng như là phòng bệnh rất là quan trọng, bởi vì nếu mà quý vị có được những thông tin, có được sự bao trả của bên Medicare, Medical để giúp cho quý vị kiểm soát bệnh tật từ những lúc còn sớm, thì như vậy sẽ tránh được những cái vấn đề phức tạp. Bởi vì khi mà quý vị đợi đến khi bệnh nặng mới đến phòng cấp cứu hoặc là đi khám hoặc là điều trị thì nó sẽ tốn kém tiền hơn rất là nhiều, và cái đó sẽ ảnh hưởng, sẽ lấy từ tiền thuế của chúng ta. Cho nên khi mà quý vị có được những cái nguồn tài nguyên hỗ trợ về những cái phúc lợi của bảo hiểm y tế và quý vị tận dụng được, thì sẽ tránh được những cái vấn đề phức tạp trong tương lai, cũng như là đỡ phiền toái cho quý vị, cũng như là đỡ tốn kém hơn chi phí cho bên phía quận. So we talk a bit more about the health fair, the hate crime that going on in the community and the policy. So can you talk more about the human relation and the immigration advocate, the office,
what is the policy in the future to protect the residents? You know, I think what we want to do is just make people feel welcome, right? And so to the extent that we can have more engagement with, community members that are, immigrants and people who may not have had a connection to the county and resources before. So little things that we've done, and I remember we started this when I was in Santa Ana as mayor. We stood up what's called a monument, right? Showing as you're going into Santa Ana and as you're leaving Santa Ana into Westminster, it's on First Street, which turns into Bolsa, but it's right near the intersection of Harbor. That monument sign was something that we thought about a while back, and it was finally, I think we cut the ribbon on it, a few months ago, and all of us were there. The reason why those little things are important is because it shows that there's respect for immigrant communities. There's respect for the history and the legacy of people that have been here. One of the proudest things for me is to know that Little Saigon, from what I've been told, was born in District 2. It really started in Santa Ana, and the community came into Santa Ana first and slowly started moving west into Westminster and into Garden Grove. We have, I think, quite a few Vietnamese Buddhist temples in our district as well, which we're very proud of because it shows the legacy and it shows the work. So I think it's protecting the rights of people as they're not being victimized by hate, but it's also showing the support and the love of the culture. And so if we can do that, that creates an environment of feeling welcome and feeling part of our society. And sometimes there isn't that, but little things also, and as we help the community, we want to talk about homelessness because we have a lot of, unfortunately, a lot of our friends and neighbors and people that are falling into homelessness. We know that it's countywide, but we tend to feel it here in Central County a lot. So I know we've been really leaning into making sure that we prevent people from falling into homelessness. We stood up a program where we're going to be helping people who are maybe going through an eviction process and they need just a little bit of help to get them, get themselves stable and steady, and then then we can prevent them from falling into homelessness because again, it costs a lot less to keep somebody housed on the front end than once they're homeless to try to find housing for them. So it's a good deal for the taxpayer because you spend a little up front instead of a lot on the back end. That's great. Dạ thưa quý vị, chúng tôi xin dừng chương trình trong vài phút để có một số thông tin thương mại và chúng tôi sẽ trở lại trong một vài phút nữa. Xin cảm ơn quý vị. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Cảm ơn quý vị tiếp tục theo dõi chương trình Kết nối cộng đồng cùng với Tina và ông giám sát viên Sarmiento. Thì lúc nãy ông Sarmiento có chia sẻ một chút xíu về những cái chính sách của quận trong thời gian vừa rồi. Thì đó là những cái hành động mặc dù nhỏ thôi nhưng mà mang lại những cái tín hiệu, những cái thể hiện sự quan tâm của chính quyền đối với cộng đồng của chúng ta. Và một trong những điều mà họ đã làm đó là cái biểu tượng Little Saigon, Welcome to Little Saigon vừa được dựng cách đây mấy tháng trên đường First và gần với góc đường Harbor, là khi mà quý vị gần như chuẩn bị ra khỏi thành phố Santa Ana về tiến vào thành phố Westminster, thì biểu tượng đó được dựng lên hồi tháng 1 đầu năm 2024 vừa rồi. Và thực sự mà nói một điều đáng tự hào là trong cái khu vực Little Saigon thực sự là bắt nguồn từ thành phố Santa Ana, rồi từ đó thì mới chuyển đến những thành phố lân cận là Westminster và Garden Grove. Và hiện nay trong thành phố Santa Ana thì cũng có khoảng trên dưới 30.000 cư dân là người Mỹ gốc Việt. Và đó là một cái sự ảnh hưởng rất là lớn của cộng đồng người châu Á tại thành phố Santa Ana. Và ông Sarmiento cũng rất tự hào được đại diện cho cộng đồng của chúng ta. Và ngoài ra thì họ bên phía chính quyền quận cũng có những cái chính sách để mà hỗ trợ cho cộng đồng người di dân để giúp những cái vấn đề khác, chẳng hạn như phòng tránh về cái việc bị trục xuất nhà hoặc là những cái vấn đề về vô gia cư. Bởi vì một sự thật là hơi đáng buồn là khu vực của chúng ta cũng không tránh khỏi là có rất là nhiều người vô gia cư. Nếu như mà chúng ta có được những chính sách
để giúp cho họ không phải rơi vào tình trạng vô gia cư, thì cái chi phí để mà giúp cho họ nó sẽ đỡ hơn nhiều so với cái việc mà họ đã bị trục xuất, họ không còn nhà và họ trở nên tình trạng vô gia cư. Thì lúc đó những cái chi phí để giúp cho họ trở lại nó sẽ nhiều hơn và nó sẽ tốn kém hơn. Cho nên giống như chúng ta hay nói là phòng bệnh hơn là chữa bệnh. Có nghĩa là nếu quý vị những cái vấn đề chúng ta biết là nó sẽ xảy ra mà chúng ta có những cái biện pháp phòng tránh thì sẽ có hiệu quả hơn rất là nhiều. Đó là những cái điều mà ông Sarmiento chia sẻ trong phần cuối của cái phần vừa rồi. So Supervisor Sarmiento, we've been talking about the homelessness, the resources fair. So there's one question that I've been heard from the communities that even though your office, you do a lot for the community, but they don't see a very clear direction of how to support the AAPI community. We talk about the hate crime, but for like the policy and the service and the programs that will be available to them in the future, can you share a bit more about that with the audience? Yeah, I think what we want to make sure we do is, as we're providing services to everybody, the API community has to be reached out to in a much more specific way, and that's where I think we have partners like again Mayor Pro Tem Fan here. We have partners in Garden Grove. We have partners in Little Saigon that can work with us. We have a great trustee. His name is Walter Munatone, and he helps us with things that are education based. So we're trying to do all these things because we realize that the county is supposed to provide sort of that safety net of healthcare, social services as it relates to making sure that the homelessness problem is addressed. So all these things affect all of us, but they tend to affect communities of color, like areas in Little Saigon, AAPI communities. So we figure if we can lean into these, we know it's going to help these communities even more. But we want to do it in a culturally competent way because a lot of times information is sent out. Sometimes it's not done in native language, and sometimes it's not done in good native language, right? So translation needs to be strong. We need to be able to message well. We need to be able to talk to people who are elders as well as second generation Vietnamese, and so all that matters, and we have to be strong about that. But I do want to say that on the homelessness front, I know it affects businesses, it affects neighborhoods, it affects schools, community centers, places that we want to bring our families to. So we really are trying to do a lot. There's a unique program in Garden Grove that we're doing with Cal Optima, which is called the Street Medicine Program. And what it does, and we're hoping we can introduce that into Santa Ana because Anaheim was just granted that same program. It provides healthcare, a physician, and a mobile office. It's basically an office on wheels that goes to areas where there are people who are unhoused, and you give them care, and you hopefully get them healthy enough where you can now transition them into housing. When a person is going through trauma, they're not healthy, they're not thinking straight, and they're not able to be compliant and helpful with finding some, being a partner in finding, a place to stay. So we hope these resources will be available, especially in the AAPI community, because we know that we do see some homelessness where areas are more urban, and those urban areas are along Bolsa. We see it along 4th Street in Santa Ana. We see it in areas where there is a lot more densely populated areas. So I think for the AAPI community, and especially the Vietnamese community, it's something that our office is really committed to making sure that communities like that are addressed in a respectful way. Dạ thưa quý vị, chị này có đặt câu hỏi cho ông giám sát viên là về cái chính sách trong tương lai của ông để hỗ trợ cho cộng đồng người châu Á, người Việt của chúng ta là như thế nào. Bởi vì đôi khi chị này có những câu hỏi là thực sự không có rõ lắm về cái chính sách của văn phòng của ông, thì ông có trả lời là ông đang làm việc với những cái vị dân cử là những người gốc Á hoặc là những người gốc Việt, chẳng hạn như cô Phó Thị trưởng Thái Việt Phan, là tổ chức những cái sự kiện cho cộng đồng để chắc chắn là cộng đồng của chúng ta được có những cái nguồn hỗ trợ thích hợp, và tất cả những cái sự hỗ trợ đó sẽ được chuyển đổi qua ngôn ngữ tiếng Việt. Và cũng như về ngôn ngữ thì ngôn ngữ sẽ phải được chuyển tải một cách chính xác để quý vị nhận được những cái thông tin hữu ích nhất và quý vị có thể sử dụng những cái dịch vụ đó. Và ngoài ra về cái vấn đề vô gia cư thì rất tiếc là cái vấn đề vô gia cư nó cũng xảy ra khá nhiều ở thành phố Santa Ana, thì cả trên đường
đường số 4 cũng như là trên đường Bosa chúng ta thấy khá là nhiều người vô gia cư. Thì cái chương trình mà ông Sarmiento đang làm việc với thành phố thành phố Garden Grove á, là có những cái dịch vụ về y tế di động, có nghĩa là có những cái xe, có những người bác sĩ để đến chăm sóc cho những người không có nhà ở, để giúp cho họ về vấn đề sức khỏe. Thì một khi mà họ có thể lực tốt, họ có sức khỏe tốt, họ suy nghĩ rõ sáng suốt thì sẽ giúp được họ rất nhiều trong cái việc đưa họ ra khỏi đường phố và tìm nhà ở cho họ. Thì như vậy nó sẽ đỡ tốn kém và tiết kiệm được cái nguồn lực cho chính quyền quận cũng như là cho thành phố. Và bên thành phố Anaheim cũng đã có được cái quỹ tương tự, và rất là mong, ông cũng rất là hy vọng là trong tương lai sẽ triển khai được cái chương trình đó cho thành phố Santa Ana. Thì đó là những cái kế hoạch trong tương lai của ông giám sát viên Sarmiento cũng như với văn phòng của ông để hỗ trợ cho cộng đồng về hậu ngôn ngữ cũng như là về những cái chính sách cho cộng đồng châu Á, cộng đồng những người thiểu số. Bởi vì những cái sự công bằng trong việc mà cung cấp dịch vụ đối với người thiểu số thì hơi không có được bằng như là những cái sắc dân mà đã có sự đại diện đa số ở đây. Would you please say goodbye to the audience, and we really hope to bring you back another time to talk more about your policies. Look, I'll come whenever you invite me. I always do. I just want to let you know that it's been an honor and a privilege to represent you as a council member and then mayor in Santa Ana and now as supervisor of District 2. So again, it's been a privilege. It's been an education for me, and thank you for helping me be able to lead better, because I really do feel like I'm almost somebody who has this close relationship with the Vietnamese community that many of my mentors, Judge Nha Nguyen and his wife Bong, who was a commissioner at the Human Relations Commission, they were guideposts for me to let me know these are the things that are important in the Vietnamese community. Never forget some of the things that are important. And so I feel like my political career, I owe a lot to just the relationships I have in the Vietnamese community, and they've made me the public servant I am today. So thank you, all of you. Thank you. Dạ thưa quý vị, ông Sarmiento cũng chia sẻ là ông rất vinh dự, cũng như đây là một cái điều vinh dự và tự hào ông được đại diện cho cộng đồng của chúng ta, và ông rất vui mà nếu mà chúng ta mời thì ông sẽ trở lại để tiếp tục có những cái chia sẻ trong tương lai, cũng như là từ những cái người mà đã từng hướng dẫn cho ông Sarmiento, thì trong đó có cả ông thẩm phán Nguyễn Trọng Nho cũng như là phu nhân của ông là giáo sư Phạm Văn Bằng đã làm việc với ông trong rất nhiều dự án, cũng như đã hướng dẫn và đã giúp cho ông tìm hiểu về cộng đồng người Mỹ gốc Việt của chúng ta rất là nhiều. Và cũng như con đường sự nghiệp chính trị của ông Sarmiento có những cái ảnh hưởng từ phía cộng đồng người Mỹ gốc Á, và ông luôn trân trọng những người bạn gốc Á, những người bạn Việt Nam đã giúp ông trong công việc, cũng như là những cái hợp tác làm việc, cộng tác với nhau để cùng làm việc giúp đỡ cho cộng đồng. Và ông luôn xin gửi lời cảm ơn và chào tạm biệt đến quý vị, và rất mong được gặp lại quý vị trong những cái chương trình sắp tới. Và Tina cũng một lần nữa rất cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình Kết nối cộng đồng của chúng tôi. Rất mong được gặp lại quý vị trong những chương trình sắp tới. Kính chào và hẹn gặp lại quý vị.